Alo, em chào anh Thế Tược ha, ở Buôn Chiết, chợ Lách, Đắk Lắk ha, huyện Lách chứ, Đắk Lắk. Có ủng hộ em mixer G4 2 micro và một dây livestream chuyên nghiệp đây. Em có cắm sẵn cho anh cách cắm cho em để anh, cho anh là anh về anh nhìn vào cái cách ghim dây của em ha. Đây là dây livestream, đầu còn lại găm vào cái điện thoại nha. Và đây có tặng cho em cho anh cái dây amply để anh về anh hát amply. Và có tặng cho anh cái gắt chia tai nghe này để anh về anh hát xong ca livestream luôn ha. Anh hát một mình á thì anh chỉ cần lấy cái tai nghe điện thoại của mình găm vô đây là được rồi. Còn muốn hát xong ca thì đây, đây găm một cái nữa ha. Đầy đủ chi tiết và cách chỉnh của em luôn, và cách cấp nguồn cho em luôn. Em cấp nguồn bằng cái cục sạc dự phòng cũng vẫn được, hoặc là cấp nguồn bằng cái cục sạc điện thoại Samsung, Oppo, iPhone gì cũng xài được, cho cấp nguồn cho cái cục G4 luôn anh nha. Rồi em test cho anh. Em nhắn cho nó vàng đi. Test cho anh Tược, ở Buôn Chiết, huyện Lách, Đắk Lắk. Nút quang em chỉnh có mức 3. Lâu rồi hai đứa mình yêu nhau, mong ước dài lâu ta sẽ chung nhịp cầu. Đôi ông bâng bướm bên gông cành cầu ao, tình yêu lặng sâu đã đi vào coi như thời. Chúng mình hay ngắm nhìn trăng lên, sưởi ấm ấm lòng lòng nhau qua những câu chuyện tình. Lời ru bên nước ai hát điều hò hoang, tình hơi dở dàng như lỡ một cung trong đời. Bây giờ cùng thế thôi, mình ta lẽ lối duyên kiếm và cuộc đời. Hãy thấu được lòng lòng người, tìm quên để vui người ơi. Ngày đó xa rồi nay chỉ là mơ thôi, đừng nhắc nhắc làm gì đau nhói tim một người. Đành nuông nỗi tiếng cho số phận nhỏ nhoi, tình yêu đã phai như giấc mộng đêm dài. Đó, clip cho anh là như vậy ha. Anh cứ quên thì anh cứ nhìn đi nhìn lại clip này, không bao giờ sao quên. Hai đầu trên là gắn qua amply, bên phải là dây màu vàng là livestream, đơn giản như vậy thôi. Rồi mình về mình bluetooth luôn, lấy nhạc bluetooth, mình nhấn cái nút bên bìa chữ moje ha, chữ mod đó, có người kêu bằng moje. Không hiểu gì thì cứ gọi camera cho em nha anh nhé. Cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn anh Thế Tược ở Buôn Chiết, huyện Lách, Đắk Lắk rất nhiều.